Năm gì năm mới con chúc các cô và các bạn thật vui vẻ, hạnh phúc, nhiều kỷ niệm và lớp mình đoàn kết và không cãi nhau. Nhân dịp năm mới, tôi chúc các bạn luôn mạnh khỏe, ăn đủ chất. Sau Tết thì mong các bạn sẽ lớn hơn và con trai thì đẹp trai hơn và con gái xinh đẹp hơn. Chúc mọi người có một kỳ nghỉ Tết vui vẻ. Nhân dịp năm mới, con chúc các thầy cô và các bạn có một kỳ nghỉ Tết thật nhiều sức khỏe và vui vẻ bên gia đình. Nhân dịp năm mới, con chúc các cô và các bạn năm mới vui vẻ. Nhân dịp năm mới, mình chúc các bạn được quây quần bên gia đình và được đồng bánh chưng cùng ông bà. Chúc các bạn vui vẻ trong ngày Tết. Năm mới thì xin chúc các bạn là đỡ đồng tình hơn, vui vẻ hơn và gia đình được sung túc. Chúc các thầy cô xinh đẹp hơn và trẻ lâu hơn. Nhân dịp năm mới tới chúc các bạn nghe lời thầy cô hơn, với đoàn kết với nhau hơn. Năm gì năm mới tới chúc các bạn đoàn kết hơn và hay đẹp hơn. Năm gì năm mới tôi chúc các bạn vui vẻ, mạnh khỏe, an khang thịnh vượng. Nhân dịp năm mới tớ chúc các cậu mạnh khỏe, an khang thịnh vượng và có những giây phút đẹp bên gia đình mình. Nhân dịp năm mới tớ chúc cả lớp vui vẻ, khỏe hơn, ngoan ngoãn hơn, chúc các cô trẻ đẹp vui vẻ và xung vầy bên gia đình ạ. Nhân dịp năm mới tớ chúc các cậu kỷ luật hơn, học giỏi hơn và nghe lời thầy cô. Nhân dịp năm mới tôi chúc các bạn ăn nhiều, tăng cân nhiều hơn, phải đỡ gầy. Và nhất là các thầy cô, con chúc các thầy cô luôn luôn vui vẻ trong ngày Tết. Nhân dịp đầu xuân năm mới, tôi xin chúc mọi người mạnh khỏe, hạnh phúc bên gia đình và vui vẻ trong ngày Tết.